Ê Như, đi uống nước không? Hả? Uống nước ở đâu? Cái quán nước ở vỉa hè đầu đường rồi nè. Đi đi, tao sẽ cho mày gặp anh người yêu mới quen của tao trên phai phai vậy. Cái gì? Tao mày quen hồi nào? Mới quen mấy ngày nay à. Trời ơi, trên phai phai siêu đỉnh luôn nha mày. Gánh tim hả, gánh tao hả, lên mặt kia đó. Rồi chưa nào nha, ga lăng, giàu đó mày. Nạp cho tao mấy lần luôn. Sao quá vậy? Rồi anh nạp cho mày đĩa giờ như vậy. Cũng cỡ 200-300k rồi đó. Anh yêu, trời ơi, vậy là đại gia đó Ngọc ơi, mày sướng rồi. Đi đi, anh mới hẹn tôi ra cái quán nước nè. Và anh cũng gần xin luôn á. Rồi, đi. Đi. Ngồi đâu vậy trời? Đâu, ai đẹp trai rồi đâu? Ủa, Ngọc gọi, Ngọc tới hả? Alo. Cái giọng tiếc quá vậy. Anh ngồi đâu ạ? Thấy em rồi, anh đây nè. Ở đâu? Ủa, ngồi xuống đây. Ủa, thằng nhóc này la vậy? Biết, chắc thằng nhóc này là em của nó hay gì á. Ủa, em ơi, anh của em đâu? Hả? Anh gì? Anh Hùng á, anh Hùng là cái người chơi game với chị Free Fire trên mạng nè, gọi giờ hẹn ra gặp nè. Ảnh đâu? Anh Hùng nè, anh tên Hùng, cái nick game của anh tên là Ôi Sài Thành á. Hả? Cái gì? Anh Hùng. Cái gì với bà Thủy? Sao mày kêu mà mày quen ảnh trên mạng, ảnh ga lăng rồi ảnh rồi đàn ông men lì này kia các thứ đó mà. Tao biết má, ở trên mạng nó nói chuyện cũng trưởng thành này kia dữ lắm. Ai mà gời không mày đâu. Gặp ngoài vui quá à. Ủa, ai đi chung với Ngọc vậy? Đây là Như, bạn của em đó. Chào em. Chào anh. Hai em uống gì? Chủ quán, cho kêu nước đây. Thấy chưa Như, gà lăng men chưa chưa. Hai em uống gì? Kìa, hai em uống cái gì? Kêu đi, bữa nay anh bao. Thiệt luôn hả? Bao thiệt không? Thiệt, anh có tới 100k luôn nè. Anh bao tụi em thả láng bữa nay luôn, kêu đi. Trời ơi, 100k bao thả láng, làm như cái bự bánh xe bò. Dạ, cho em một thùng coca đi ạ. Em là chai xì tin luôn. Rồi, đợi chị xíu nha. Ở ngoài vui quá trời vui, không biết nói gì hết trơn. Mày hỏi thử coi nó học lớp mấy. Ủa mà anh năm nay học lớp mấy à? Anh hả? Lớp 4. Qua hè này là anh lên lớp 5. Anh làm trùm trường rồi đó. Wow, đủ wow đó, đầu quá anh ơi. Chưa tốt nghiệp tiểu học nữa. Em chắc học lớp 6 hả? Dạ, tụi em học tới lớp 10 lận anh. Điều lớp 10 lận hả? Không sao, tuổi tác đâu có quan trọng đúng không? Đúng. Mình vô làm phai giao lưu với nhau ha. Dạ cũng được, vô làm mấy game. Chơi. Khoan, để anh khui hộp sữa anh uống cái. Mắc công không uống, mẹ anh thấy mẹ anh la. Anh uống sữa em không cảm. Sao hả? Anh mở đây không? Không được rồi mình bán giúp cho. Nè, vậy em mở giùm em luôn đi. Rồi em cắm cho anh luôn nè. Dạ mời anh. Cảm ơn Ngọc nhiều nha. Có người yêu mà mình với mẹ nói gì. Coi chừng mai mốt học phụ huynh cuối cùng đi học giùm nó nha má. Vô mình vô dán cho em nè. Học đi toilet không? Đi toilet hả? Anh tụi em đi toilet xíu nha. Để em đi toilet đi. Đây chờ nha. Tí nó đi ra đây chơi nãy giờ mà chưa về nữa vậy ta. Trời ơi tới. Mẹ. Rồi mày làm gì ngoài đây nãy giờ? Con ngồi uống nước với bạn. Uống nước với bạn hả? Rồi bạn đâu hết rồi? Tại bạn con đi toilet rồi. Hay quá ha. Rồi sữa uống hết chưa? Chưa, còn miếng nữa. Rồi không đưa hộp sữa đây giờ thôi cả tiếng đồng hồ mà uống chưa xong đó. Đi về lại đi. Thôi mẹ thôi, xíu nữa đi con tự về. Bạn con đi toilet hết kìa tới giờ. Đi về tao nói nghe không? Tao quýnh cho 10 cây cho. Rồi dạ. Mày biết là liền hả? Không biết nghe vậy. Trời ơi. Cho nó đừng quên uống nữa. Ủa? Nó rồi. Mày biết nó có chạy vòng vòng đâu chơi không? Hỏi chủ quán thôi. Ủa chị ơi. Hả? Gì vậy? Cái thằng nhóc nó ngồi đây đâu tiêu rồi vậy? Cái thằng nhóc ngồi đó hả? Lúc nãy mẹ nó tới bắt nó về rồi. Cái gì? Mẹ nó tới bắt nó về rồi hả? Ủa đâu vậy con Ngọc đâu? Nè. Ui. Đâu? Để tao bấm chuột. Rồi, tới. Tạo dáng. Ra liền. Ui trời. Cái thằng đi nha. Lại thì trời ơi khỏe quá. Ở ngoài đường nó nắng thôi là nóng rồi á. Chị em của mình lại được hội tụ sau vài ngày nghỉ hè. Ủa tụi bay mua gì đem theo ạ? Cái gì? Tao hả? Bánh tráng Tây Ninh. Ngon nha. Còn mẹ Cẩm Phượng cái gì ạ? Tao hả? Chuối. Hả? Mẹ tao lao ghê, tự nhiên qua nhà tao đem theo chuối gì má. Vừa sai chính mình. Ủa, mẹ đi quá trời quýt kỳ quá à. Ủa? Ai vậy? Anh hai tao đó. Ủa? Anh mẹ? Dạ. Tụi em chào anh. Dạ. Em chào anh. Dạ. Tụi em bạn học chung với Ngọc mới qua chơi. Cái
trợn rồi mát đi, tôi chạy đi, đừng có quan tâm. Không để thăm, có ba trợn đâu má. Vừa vậy. Hai đứa bay nữa làm gì vậy? Tập trung coi, mở đồ cái bánh cho Lan ăn nè. Má quá à, rồi ăn nè. Đi ăn Ngọc. Đúng rồi, kêu anh ra ăn đi, ăn đi. Thôi, ôi đi, chứ thằng ôn quẹn nó ra làm gì? Tụi mình ăn được rồi, đi ra để. Tao kêu. Ê, ăn của mẹ nè trời. Mày đến, để gì tao làm gì? Hai đứa bị nát, hai đứa bị trong nhập hả? Cái thằng đó nó như Tô Bằng vậy đó, mặt phái đó trời. Gì của em? Ôi, hết hồn cũng dễ thương đấy. Yêu quá hả? Anh, em có bánh tráng nước bạn. Thôi, để em ăn đi, anh có ăn đâu. Thôi anh, cho hỏi ăn em cũng luôn là tự nhiên. Ăn em ngồi đó ăn, muốn ăn gì hết cũng kỳ lắm anh ăn đó thì ăn với em cũng được. Em vui tính nha, em cứ đi ngoài ăn chơi chung với Ngọc đi. Lộn thôi đi ngoài ăn chung với em nha anh. Tụi em cứ ra ngoài trước đi, 5 phút nữa anh ra ha. Ăn nha. Chắc là mạnh nha. Rồi nhớ ra ăn nha anh. Sao tao lại thiệt chứ? Rồi đó có ra không? Anh ra đó. Cái gì? Ôi là trời. Ê, bây giờ con mày gọi tụi mình là chị rồi đó. Đúng rồi. Sắp tới tụi mình là chung một nhà rồi. Tụi ta sẽ giờ làm dâu nhà này luôn. Khỏi cần cưới hỏi gì trơn trời á. Đúng rồi. Tụi mình nói như vậy. Tao 246, tao 357. Chủ nhật để cho ảnh nghỉ. Trời má, tụi bây giờ mình ôi định kinh giai đoạn cuối gì vậy? Trả ra thiệt. Anh, đây trời, ra đây ngồi. Qua, cho anh ngồi coi, rồi anh, vô đây ngồi đây ngồi. Ê, các bạn anh tôi tới chơi hả? Rớt cho liêm sĩ cả hai má, lụng lên, đẻ lên. Vô đây, giới thiệu nha. Đây là Ngọc, em gái của tôi. Ngọc đấy hả? Chào em. Dạ, chào anh. Còn hai bé này là bạn của Ngọc qua chơi. Chào tụi em luôn nha. Rồi đây, anh xin giới thiệu tất cả tụi em. Đây là chồng của anh. Kinh dẫn kinh đời luôn á. Anh yêu vừa lòng tao lắm. Mà không với chồng. Ngọc. Bị cha nội tự nhiên đang trong nhà tắm xong vô đây vậy? 1, 2, 3. Cơm luôn, ngon dữ mày. Bữa này đó, đi chỗ khác cho đi tôi ăn cơm nha. Trời. Là trời. Con này. Con mẹ bây giờ đó. Rồi, tới công chuyện rồi. Gì đây? Rồi, tới cái bàn thực phẩm rồi đó. Là trời, cứ là bên của hồn nhá. Điên chưa? Trời thức cái trời. Cậu khác rồi. Mẹ. Mẹ, anh hai tôi chọc có hoài luôn kia. Tự nhiên nhìn đẹp gái bay thức hẳn luôn, ngọc bài đồ. Mẹ tôi nha, trở lại học bài đó, tôi mét mẹ tôi bây giờ đó, phá tôi đi. Trời, cái gì ông nội vậy? Mặt mẹ mày đây. Ai? Trời. Kìa con bươm vàng, con bươm vàng. Chắc là em ngửi thấy mùi đồ ăn tới nè. Nấu gì mày? Nấu chè được không? Alo, biết nấu chè luôn. Muốn một chén tụi em chơi vậy? Dạ, ăn đi, ăn trong căm luôn giùm cái. Cháu hiền quá. Cái gớt.
rồi kêu qua cấp cứu đụng nằm. Là trời à. Có một cái kẹo. Nằm coi. Ba. Ăn thử miếng thôi. Mà tự nhiên cầm cái giá một trong nồi húp lia lịa vậy. Thì tại mẹ chưa nấu cơm, đói quá không có gì ăn, ăn đại cho lót dạ chứ làm gì. Phải không? Hay là ngon quá cưỡng lại không nổi. Kệ tao mày. Ê, trả cái nồi chè lại đây ông nội. Đu. Ý kiến gì? Trời ơi, bữa nay mày đặt chân diện đó ba, tội nghiệp cái đầm ghê, cái đầm khổ nhất thế giới. Họ vô duyên. Nhiều quá. Tao bắt quả tang nha. Gì vậy? Mẹ, mày xong mày rồi, mày đặt có bạn trai nhớ anh nhớ em đồ nữa hả? Mẹ ơi, con gặp có bạn trai mẹ. Ê, thôi mà đừng có kêu mẹ ơi. Trời ơi là trời tôi lại ông luôn á trời. Thôi, xin nhận tới đây. Ủa, bị gì mày khóc à? Ê, nào, sao khóc à? Em chia tay với Liêu ơi. Thằng Toàn, thằng yêu của mày hả? Nó làm sao? Bữa nay em nó chở nhỏ cái đi chơi, em phát hiện được. Xong cái nó chia tay em luôn, nó quen nhỏ đó. Vụ nội nó. Để tao đi qua nhà nó, tao lấy lại công bằng cho mày. For your head, I'll get you up.